Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trải qua quá trình thập phần nguy hiểm tại Nguyệt Ma Cung, Long Hạo Thần và đồng bạn của mình rốt cuộc cũng có thể an toàn trở về Liên minh Thánh Điện. Sau khi lấy được công bằng tại tháp nhiệm vụ và nhận được phần thưởng từ Liên minh, Long Hạo Thần đã lập tức gặp riêng Hàn Khiếm và nói ra tình báo hắn thu thập được trong chuyến đi lần này. Sau khi nghe tin ma tộc chuẩn bị chiếm đánh trấn Nam Quan để có thể lấy được cơ hội vào Mộng Huyễn Thiên Đường, Hàn Khiếm vô cùng sửng sốt. Dương Hạo Hàm cũng vì tin tức này mà chấn kinh, ông trầm ngâm một lúc rồi nói: Mộng Huyễn Thiên Đường cực kỳ quan trọng, mỗi 100 năm không định kỳ mở ra một lần, tuyệt không thể để ma tộc có được. May mắn có mấy lão già ma thần chi vẫn bấy lâu nay uy hiếp ma thần hoàng, nếu không vì Mộng Huyễn Thiên Đường, ma thần hoàng rất có thể sẽ đích thân tới. Hàn Kiếm nghe vậy cũng gật đầu, tuy Mộng Huyễn Thiên Đường tràn ngập kỳ ngộ nhưng cũng đầy dậy nguy hiểm, ma tộc đơn giản là muốn tiến vào đó chia chắp một phần. Chớp mắt, chúng ta thương vong thật quá nghiêm trọng, nếu đánh bừa thì sợ là Trấn Nam Quan sẽ triệt để phá hủy. Nói đến đây, nguyên bản hơi thở hòa bình bỗng biến mạnh mẽ, tất cả thanh âm trong phòng dường như trong nháy mắt bị đè nén. Ma tộc không phải muốn vào Mộng Huyễn Thiên Đường nhìn xem sao? Bọn chúng luôn cho rằng chúng ta có thể đối kháng với chúng chính là bởi vì có Mộng Huyễn Thiên Đường. Nếu đã vậy, cứ để chúng nhìn xem, tuy Mộng Huyễn Thiên Đường khá tốt, nhưng chúng ta đâu có nhờ vào nó mới trở nên mạnh mẽ. Dương Hạo Hàm suy nghĩ một hồi, rốt cuộc cũng quyết định. Trong Mộng Huyễn Thiên Đường, nguy hiểm và kỳ ngộ là song hành. Nhưng có một điều là bên trong bảo bối đa số nghiêng về quang thuộc tính. Hơn nữa, số lượng sản xuất mỗi trăm năm chưa từng vượt qua 20. Nói đơn giản là Mộng Huyễn Thiên Đường đối với chúng ta có ý nghĩa hơn xa thực tế. Cho dù ma tộc phái tới đại biểu mạnh hơn, ta tin tưởng chúng chỉ có thể đạt tới 4 phần thu hoạch mà thôi. Nếu như có thể lấy cái này đến giảm bớt hàng vạn quân dân thương vong, lão phu nhận thấy là đáng giá. Ngoài ra, chẳng lẽ chúng ta để ma tộc tự tiện vào sao? Nguyên nhân chủ yếu là chúng muốn vào xem, tương tự ma tộc cũng có bí mật chúng ta muốn biết, trao đổi đồng giả, chưa chắc ai chịu thiệt. Sau khi quyết định chuyện này xong xuôi, Long Hạo Thần cáo biệt hai vị địa chủ rồi trở về cùng đồng bọn tiến đến tháp nhiệm vụ nhận thưởng. Lúc này, cả đám vô cùng hào hứng, con số 20 vạn công huân quả thật không nhỏ a. Sau khi chia công huân cho săn ma đoàn của Lục Hy thì bọn họ quyết định sẽ lập tức đi thăng cấp săn ma đoàn. Mà đúng lúc này, trước sự chứng kiến của tất cả mọi người, Lâm Hâm vội chạy đến trước mặt Lý Hinh bày tỏ tình cảm của mình. Lý Hinh hơi thất thần một chút rồi rút trường kiếm trong tay ra kề vào cổ Lâm Hâm quát: "Ngươi còn ăn nói linh tinh, ta sẽ lập tức lấy mạng ngươi." Lâm Hâm nhắm tịt mắt: "Đến đây đi, nếu cô xuống tay được thì cứ làm." "Cậu..." Lý Hinh ở trước mắt bao người có chút luống cuống, cô hoàn toàn không biết hiện tại trong lòng mình là cảm giác gì, chỉ thấy cái tên này thật đáng ghét. Lâm Hâm tiến lên vài bước, nhìn thẳng vào mắt đằng gái nói: "Lý Hinh, thật xin lỗi, tôi biết làm như thế khiến cô lúng túng, nhưng mấy ngày nay cô đều không thèm để ý tôi đột nhiên phát hiện mỗi ngày không thể gặp cô khiến tôi rất khổ sở, nhớ nhung. Không nhìn thấy mặt cô, tôi có cảm giác buồn bã nói không ra lời, tôi mới nhận ra mình thật sự đã yêu cô." Nghe y nói xong câu này, toàn thân Lý Hinh mạnh chấn động, trên mặt chỉ có xấu hổ chứ không có tức giận. Chứng kiến màn tỏ tình đầy lãng mạn ấy, mọi người rốt cuộc cũng hiểu ý nhường không gian riêng tư cho đôi chim sâu này. Long Hạo Thần trở về phòng nghỉ thăm Thải Nhi, phát hiện nàng đã tỉnh lại, hắn vô cùng vui mừng, không kìm được sự xúc động, anh ấy lập tức ôm người mình yêu vào lòng. Mấy ngày tiếp theo, nhóm Long Hạo Thần không có ý định nhận nhiệm vụ nữa mà bế quan tu luyện. Tại đây, Long Hạo Thần rốt cuộc cũng quyết định nói ra sự thật về tháp Vĩnh Hằng với đồng bạn của mình. Nghe nói Mộng Huyễn Thiên Đường sắp mở ra, hắn muốn gia tăng thực lực của mọi người để có thể giành được cơ hội tiến vào nơi đó tìm kỳ ngộ. Nói xong, hai tay hắn nâng lên mở vạt áo, lộ ra giai điệu Vĩnh Hằng trước ngực, sau đó lên tiếng. Trường Miên Vĩnh Hằng hay gọi là tháp Vĩnh Hằng là do 1 vạn năm trước Tử Linh Pháp Sư Trường Miên Thiên Tai Y Lai Khắc Tư để lại. Khi Long Hạo Thần nói ra 4 chữ Tử Linh Pháp Sư, sắc mặt mọi người đều trầm trọng, trong đầu họ đồng thời nhớ tới truyền thuyết phủ bụi kia. Đến đây thì cũng hết tập 83 Thần Ấn Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.